Yoga có phải là tập những tư thế? Yoga có phải là những bài tập hít thở? Hay yoga có phải là thiền không? Xin mời các anh chị theo dõi video này nhé. Tôi tên là Atma Jyoti, là người thực hành và giảng dạy yoga cổ điển tổng hợp Sivananda. Yoga là một hệ thống kiến thức về mọi mặt của đời sống con người đã có từ hàng ngàn năm và xuất phát tại Ấn Độ. Nó là một cái hệ thống giáo dục cho cả cơ thể, tâm trí và tâm linh. Theo nghĩa đen của từ này thì yoga có nghĩa là sự hợp nhất, hay là sự nối liền, hay là sự gắn liền. Vậy thì nó là hợp nhất giữa cái gì và cái gì? Thì yoga nó là sự hợp nhất giữa cái linh hồn cá thể của mình này với lại cái linh hồn của vũ trụ. Tức là khi nào mà chúng ta hợp nhất được cái bản thể của mình với lại cái toàn thể của vũ trụ thì đó là trạng thái yoga. Yoga nó là một trạng thái, nó là sự hợp nhất. Vậy thì chúng ta thực hành yoga, tức là chúng ta đang thực hành cái trạng thái hợp nhất này. Chúng ta đang trên con đường thực hành để đạt tới cái trạng thái hợp nhất. Vậy thì để đạt được cái trạng thái hợp nhất giữa cái linh hồn cá thể của mình và cái linh hồn chung của vũ trụ, chúng ta phải đi từng bước một. Đầu tiên, chúng ta phải đạt được cái sự hợp nhất những cái thứ mà mình có lại của cái cơ thể này. Trong cái cơ thể này mình hay nghĩ là có gì? Có thân, có tâm và có trí. Ba cái thứ này trong cái cuộc sống hiện đại ngày nay rất ít ở chung với nhau. Biểu hiện này, khi mà chúng ta ngồi đây này, thậm chí ngay cả bây giờ các bạn đang xem cái video này, thì thân ngồi ở đây nhưng mà tâm trí đang nghĩ ở đâu xa xôi lắm rồi. Chúng ta có thể nghĩ về những chuyện của quá khứ xảy ra ngày hôm qua, tuần trước, tháng trước hay nhiều năm về trước. Hoặc chúng ta có thể nghĩ đến những cái chuyện sắp xảy ra và không biết có xảy ra không ở trong tương lai. Ví dụ như chúng ta sẽ nghĩ xem chiều nay, tối nay chúng ta sẽ nấu món gì, chúng ta sẽ đi ăn ở đâu, chúng ta sẽ gặp gỡ ai, ví dụ như vậy. Và chúng ta thường không bao giờ có mặt ở hiện tại hết, không bao giờ hiện hữu ở trong cái cơ thể này hết, nên là chúng ta luôn luôn sống một cái cuộc sống nó bất an, nó bồn chồn và nó yếu ớt. Vậy thì khi mà chúng ta hợp nhất được thân, được tâm, được trí, tức là ba cái thứ này nó hiện hữu ở đây trong cái cơ thể này, thì đó là cái trạng thái hợp nhất. Và khi hợp nhất được ba cái phần này rồi thì chúng ta sẽ hiểu về mình hơn. Lúc đó chúng ta sẽ biết mình là ai, chúng ta sẽ biết được cái tâm trí của mình nó hoạt động như thế nào, chúng ta sẽ biết được cái cách mà chúng ta muốn định hình cái cơ thể này. Vậy thì khi mà mình hiểu mình rồi thì là cuộc sống của mình nó sẽ chuyển biến theo một cái hướng tốt đẹp và tích cực. Và mình hiểu mình rồi thì mình sẽ tiến lên một cái bước thứ hai của cái sự hợp nhất, đấy là mình sẽ hiểu người và hợp nhất với người. Khi mà chúng ta đã hiểu mình rồi, cái biểu hiện để chúng ta hiểu người đó là gì? Đó là chúng ta đối xử với người với cái tình yêu thương. Chúng ta không còn phân biệt, chúng ta không còn đánh giá người khác, bởi vì chúng ta biết họ cũng có những cái thứ giống như mình, họ cũng có cái bản chất thực sự giống như mình. Khi hiểu người rồi thì chúng ta sẽ tiến tới một cái mức hợp nhất tiếp theo, đó là chúng ta sẽ hợp nhất với đời, với vạn vật, với cái vũ trụ này. Chúng ta sẽ nhìn mọi thứ ở bên ngoài với cái sự tươi mới, với cái tình yêu thương, và biết rằng vạn vật ở ngoài kia cũng là mình, cũng là một phần giống như mình. Nó cũng có cái sự sống của nó. Và lúc này sẽ không ai phải dạy mình cái việc là mình phải sống từ ái, sống có đạo đức với những bạn xung quanh nữa. Bởi vì mình đã biết là mình là một với tất cả, mình là một trong cái bức tranh tổng thể của vạn vật và của vũ trụ này. Một cái ví dụ để chứng minh cho các bạn biết là chúng ta là một phần của tất cả này. Có phải là cái hơi thở mà bạn đang thở, bạn hít vào oxy, bạn thải ra CO2 liên tục từ khi mà bạn sinh ra cho đến khi bạn ra đi ấy, thì oxy ở đâu để bạn hít vào? Rồi ai là người giải quyết cái CO2 cho bạn khi mà bạn thải ra? Có phải là cây xanh ở ngoài kia nó đang ngày đêm hít vào khí CO2 và ngày đêm thải ra khí oxy để cho mình sử dụng không ạ? Có nghĩa là nửa hơi thở của mình ở cái cây ngoài kia và nửa cái hơi thở của cái cây ở ngoài kia đang ở trong mình đây này. Có nghĩa là mình và cái cây
nó có cái mối quan hệ rất là chặt chẽ với nhau. Khi mà chúng ta hiểu được điều này rồi thì chúng ta sẽ biết bảo vệ những cái cây xanh, chúng ta sẽ biết đối xử với những cái sinh vật khác với cái sự bình đẳng. Lúc này sẽ không cần ai phải dạy chúng ta và cách chúng ta sống đạo đức như thế nào với người, với đời. Bởi vì chúng ta nhìn đâu chúng ta cũng thấy mình ở trong đó. Thì đó là cái sự hợp nhất giữa mình với lại cái chung, cái toàn thể. Người ta thường nói là một với tất cả là như vậy đấy. Tức là tất cả mọi vạn vật ở trên đời này, ở trong cái vũ trụ này, nó là một cái bức tranh chung toàn thể, và chúng ta là một cái vị trí ở trong cái bức tranh đó, và ai cũng có vai trò, cũng có vị trí, cũng có quyền và trách nhiệm như nhau. Đó là trạng thái yoga. Chúng ta đã hiểu yoga là gì? Yoga là một cái trạng thái khi mà chúng ta hợp nhất được ta với lại cái chung thì gọi là yoga. Vậy thì khi chúng ta đi thực hành yoga, tức là chúng ta thực hành cái trạng thái hợp nhất này, chúng ta thực hành những cái phương pháp khác nhau để nhằm mục đích từ từ tiến tới cái trạng thái hợp nhất. Mà bước đầu tiên là hợp nhất mình trước đã, hợp nhất những cái thứ mà mình có trước đã, để mình hiểu mình đã, rồi sau đó mình mới hợp nhất với người. Mình hiểu mình rồi, mình sẽ hiểu người, và mình sẽ hợp nhất được với người. Và hiểu mình, hiểu người thì mình sẽ hiểu đời, mình sẽ hiểu những cái quy luật chung, hiểu được cái vũ trụ này. Để đi lên được cái trạng thái yoga này, nó có 4 con đường mà tất cả những người thực hành có thể đi, tùy thuộc vào cái tính cách của mình, cái điều kiện của mình mà mình có thể đi trên những con đường này. Bởi vì cuối cùng nó cũng sẽ dẫn mình tới cái đỉnh núi của yoga, tức là cái sự hợp nhất. Giống như chúng ta muốn đi ra Hà Nội chẳng hạn, chúng ta 4 người đang ở thành phố Hồ Chí Minh, chúng ta muốn đi ra Hà Nội, nó có rất nhiều phương tiện, rất nhiều con đường để chúng ta đi. Tùy theo điều kiện của mỗi người, chúng ta sẽ chọn một con đường đi, và trên cái con đường đó chúng ta sẽ gặp những người khác, những cảnh khác, học những bài học khác và chịu những cái sự thử thách khác. Nhưng cuối cùng chúng ta cũng sẽ đi được cái đích đó nếu mà chúng ta là người không bỏ cuộc. Vậy thì yoga cũng vậy, có 4 con đường yoga cổ điển. Con đường thứ nhất gọi là Bhakti Yoga. Bhakti Yoga là con đường chuyển hóa cảm xúc của mình thành cái tình yêu thương thanh khiết. Đây là con đường dài nhất nhưng mà cũng dễ dàng nhất, bởi vì ai cũng có thể thực hành được. Cái phương pháp chính của con đường này đó là cầu nguyện này, ca hát này và thờ phượng đấng tối cao. Và mọi cái cảm xúc đau đớn, sợ hãi, giận hờn, buồn vui đều được chuyển hóa thành cái tình yêu thương thanh khiết dành cho người, dành cho cái đấng tối cao mà họ thờ phượng đó. Con đường này là con đường yoga của trái tim. Hầu như tất cả chúng ta ai cũng đều có những cảm xúc, và chúng ta không biết rằng là đến 95% những quyết định trong cuộc đời của chúng ta đều dựa vào cảm xúc. Nên đây cũng là cái con đường nó thích hợp cho những người thiên về cảm xúc, nhưng cũng hầu như là thích hợp cho tất cả mọi người. Con đường thứ hai là con đường Raja Yoga. Raja có nghĩa là hoàng gia, là con đường huấn luyện cho thân thể, hơi thở và tâm trí. Con đường này nó gồm 8 nhánh, gồm 8 bước như là 8 cái bậc thang, và chúng ta phải bước từng bước một, từ từ. Trong đó có asana, tức là các tư thế. Trong đó có pranayama, tức là những cái bài tập hít thở. Trong đó có thiền định. Thì chúng ta sẽ phải bước từng bước một vững chắc như cái kim tự tháp ấy. Những cái bước dưới càng chắc, càng vững bao nhiêu thì những cái bước trên chúng ta càng chắc bấy nhiêu. Cái nền móng mà chúng ta xây càng chắc thì cái tòa nhà của chúng ta xây nên nó càng vững vàng. Đây là con đường mà được phương Tây và Việt Nam lựa chọn để thực hành rất nhiều. Và đây là con đường phù hợp cho những người thích cái sự khoa học, thích là chúng ta có thể nhìn được cái kết quả sớm hơn. Tức là gì? Khi mà chúng ta mệt mỏi, chúng ta bước vào một cái lớp học Hatha Yoga, thì khi mà chúng ta trở ra, chúng ta sẽ thấy là cơ thể của chúng ta tươi mới, cái tâm trí của chúng ta nó nhẹ bẫng đi. Raja Yoga thì phù hợp cho tất cả mọi người. Ai còn hơi thở và tâm trí thì đều có thể thực hành được. Con đường yoga cổ điển thứ ba đó là con đường Karma Yoga. Karma tiếng Phạn nó có nghĩa là nghiệp. Karma Yoga thì nó lại có nghĩa là cái sự phục vụ vô vị lợi của mình đối với người khác. Vô vị lợi là như thế nào? Chúng ta cứ làm việc cho người, phục vụ người, nhưng mà
với cái tình yêu thương, với cái sự chú tâm 100%, nhưng mà chúng ta không màng đến cái kết quả phía sau, không màng đến cái sự là mình có được ca ngợi hay không, mình có được vinh danh hay không, mình có được ghi nhận hay không. Chúng ta cứ làm thôi, chúng ta cứ làm với cái tình yêu thương, và làm xong thì chúng ta dừng. Và chúng ta sẽ thực hiện theo cái phương châm là gì? Việc đến chúng ta làm hết sức có thể với cái sự chú tâm, với cái khả năng của mình, và xong là thôi. Chúng ta cũng không cố tìm ra việc để chúng ta làm. Con đường này phù hợp với những người có tính hướng ngoại, thích cái sự vận động. Nó là con đường của cái đôi bàn tay này. Càng thực hiện Karma Yoga thì cái tôi của mình nó càng ngày nó càng được làm nhỏ lại. Và cái tôi mà càng nhỏ lại thì mình càng ngày mình càng gần hơn với cái bản chất thật sự của mình. Đó mới là Karma Yoga. Con đường thứ tư là con đường Jnana Yoga. Đây là con đường của triết lý và của kiến thức, của sự thông thái. Con đường này phù hợp với những người thích sự logic, thích tìm hiểu kinh sách. Bởi vì tất cả những kiến thức này, tất cả những cái sự thông thái này đều được tìm ở trong kinh sách và từ lời dạy của những người thầy. Người thực hành Jnana Yoga, họ sẽ phải bỏ cái trí tuệ của họ vào đó, suy ngẫm về những cái triết lý, những cái lời dạy của những người thầy của mình. Họ tự vấn bản thân những câu hỏi như là tôi là ai, tôi đến với cuộc đời này để làm gì, rồi sau khi tôi chết đi tôi sẽ đi về đâu, và cái hành trình tiếp tục của tôi sẽ là như thế nào. Họ luôn luôn tự vấn mình những câu hỏi như vậy và họ nghiệm ra được những bài học. Thì đó là Jnana Yoga. Đây là con đường ngắn nhất trong 4 cái con đường yoga cổ điển, trong 4 cái con đường để đạt tới cái trạng thái hợp nhất mà chúng ta vừa nói ở trên, nhưng mà nó là con đường gian nan nhất. Vậy thì 4 cái con đường yoga này, mặc dù phương pháp khác nhau, cái sự khó khăn và dễ dàng khác nhau, nhưng mà sẽ cùng dẫn chúng ta đến cái trạng thái cuối cùng là cái trạng thái hợp nhất giữa cái linh hồn cá thể của mình với lại cái linh hồn của vũ trụ. Cái con đường yoga mà tôi đang thực hành và giảng dạy đó là cái con đường tổng hợp. Chọn ra những cái điều tốt nhất, hay nhất trong 4 cái con đường này để mình cùng thực hành. Bởi vì sao? Chúng ta có trái tim, có cảm xúc, chúng ta có thân thể này, chúng ta có hơi thở, chúng ta có tâm trí, chúng ta có trí tuệ. Vậy thì chúng ta cần phải thực hành tất cả những cái khía cạnh đó trong cái cuộc sống của chúng ta để có cái sự phát triển một cách toàn diện. Từ giờ trở đi, nếu mà chúng ta thấy một ai đó không trải thảm ra để tập yoga thì chúng ta cũng đừng nói rằng họ không tập yoga. Bởi vì biết đâu họ đang thực hành Bhakti Yoga, biết đâu họ đang thực hành Karma Yoga hay là Jnana Yoga. Cái asana mà chúng ta đang thực tập hàng ngày đấy, nó chỉ là một phần rất rất nhỏ trong con đường Raja Yoga mà thôi. Vậy thì các bạn sẽ hỏi là mình đang thực hành cái con đường nào? Mình đang giảng dạy cái con đường nào? Thì ngay từ đầu như mình giới thiệu đấy, mình thực hành và giảng dạy yoga cổ điển tổng hợp Sivananda. Sivananda là tên người thầy của mình. Và cổ điển tổng hợp tức là cả 4 con đường này. Chúng ta ứng dụng 4 con đường này để thực hành đối với con người hiện đại của chúng ta như thế nào để đạt được những cái lợi ích tốt nhất mà không bị lạc đường. Bởi vì các bạn biết là những cái vị chân sư, những vị yogi là những người thực hành yoga ngày xưa, họ ở trong một cái môi trường khác hoàn toàn với chúng ta ở trong cái đời sống hiện tại này. Thì chúng ta phải biết cách chúng ta áp dụng những cái điều gì mà họ đã làm từ thời xưa, họ đã thực hành từ đời xưa mà nó lại tốt cho cái cuộc sống hiện đại và phù hợp cho cái cuộc sống hiện đại của chúng ta ngày nay, để chúng ta đạt được những cái lợi ích tốt nhất và đúng đắn nhất. Câu trả lời sẽ có ở video tiếp theo. Hãy đảm bảo rằng bạn đã ấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ cái nội dung này nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.